Còn cái cách hấp thu thứ hai là nó phải yêu cầu có năng lượng, đó là nó phải thực hiện cái quá trình gọi là phosphorin hóa. Có nghĩa là trên cái biểu mô ruột, là trên mạch máu đấy, nó có những cái có những cái enzyme đấy, nó tương ứng với các cái phân tử đơn giản này. Thế và nó sẽ kết hợp enzyme đó với các cái đơn vị nhỏ nhất này để đưa nó vào trong máu. Sau đó từ máu nó sẽ theo hệ tuần hoàn chung đi đến đâu? Đi đến tất cả các mô bào trong cơ thể. Và sau khi đến được các mô bào trong cơ thể rồi thì những cái chất này, những cái chất đường đơn này, những cái axit amin này, những cái axit béo và những cái chất khác cần thiết cho tế bào, nó mới có thể bước vào cái giai đoạn thứ ba, gọi là giai đoạn tổng hợp, giai đoạn 3 của quá trình tổng hợp. Vì giai đoạn 3 của quá trình tổng hợp là giai đoạn các đơn vị nhỏ nhất như là đường đơn, từ có nguồn gốc ban đầu của nó là các cái chất xơ, chất tinh bột, axit amin, nguồn gốc ban đầu của nó là các cái chất đạm động vật hoặc là đạm thực vật, axit béo, nguồn gốc ban đầu của nó là các chất dầu mỡ và một số các chất khác như là các vitamin, các chất khoáng, nước. Những cái chất này nó đã được hấp thu vào trong các mô bào của cơ thể rồi, hấp thu theo mạch máu rồi theo hệ tuần hoàn chung để đến các mô bào trong cơ thể. Thế và nó sẽ đảm nhận chức năng, đảm nhận những nhiệm vụ, đảm nhận nhiệm vụ là tổng hợp lên cấu trúc của cái tế bào mà nó được đưa tới. Đấy. Thế nó sẽ cấu trúc lên tất cả các thành phần của tế bào, ví dụ cấu trúc lên màng, cấu trúc lên sinh chất, cấu trúc lên sinh chất, rồi các cái cơ quan tử, rồi nhân, nhiễm sắc thể, rồi thậm chí cả bộ gen. Ngoài ra thì đến các mô bào thì nó cũng sẽ hình thành nên những cái chất khác cần cho cơ thể, ví dụ như các chất thể dịch, các cái hormone, các chất nội tiết, vân vân. Là xin lỗi alo đúng rồi. Thôi mọi cái đều tốt thì tôi đang bận nhé. Nhé. Đấy, thế tức là khi mà các cái đơn vị cấu tạo nhỏ nhất đấy đã vào được trong các mô bào trong cơ thể rồi thì nó sẽ thực hiện cái chức năng là chức năng để hình thành lên cái cấu trúc của tế bào đó và hình thành lên các cái chất ở trong cơ thể như là các cái thể dịch, các cái hormone, các cái nội tiết, vân vân. Thì đấy là cái giai đoạn 3. Đấy, giai đoạn 3 của quá trình tổng hợp. Tất nhiên là với cái vai trò của cái quá trình tổng hợp bởi các cái đơn vị nhỏ nhất như là các anh chị đã thấy đấy, thế thì đương nhiên là từ những cái cấu trúc nhỏ nhất, từ những cái đơn vị đơn giản nhất là các loại đường đơn, các axit amin, các axit béo, thì nó hình thành nên cái cấu trúc tế bào của cơ thể như vậy thì đương nhiên phải cần năng lượng, đúng không ạ? Bắt buộc có phải có năng lượng thì nó hình thành lên được, chứ không phải là tự dưng là các loại đường hay là các axit amin hay axit béo là nó cứ thế là nó tự bồi đắp lên đây các cái cấu trúc của tế bào, hoặc là tự gắn kết với nhau để hình thành nên các cái cơ quan tử của cái tế bào trong cơ thể. Đấy. Thế thì chúng ta phải hiểu là nó phải có năng lượng, phải có cái duy trì của năng lượng. Thế thì cái quá trình năng lượng này, nó lại lấy từ đâu ạ? Năng lượng để mà hình thành nên các cái cấu trúc của tế bào hoặc là các cái thành phần khác của cơ thể đấy, thì nó phải đòi hỏi năng lượng, và năng lượng đấy là chính là lấy từ quá trình di
chúng ta thấy rằng là quá trình trao đổi chất cái nước là nó là hai quá trình đồng hóa và dị hóa diễn ra cùng một lúc, đồng thời mâu thuẫn nhưng mà lại liên quan chặt chẽ đến nhau. Trong đó thì quá trình đồng hóa là trải qua 3 giai đoạn, là giai đoạn tiêu hóa, giai đoạn hấp thu và giai đoạn tổng hợp. Thế còn quá trình dị hóa là cái gì? Quá trình dị hóa là cái gì? Cái quá trình dị hóa là gì? Nó lại ngược lại với quá trình đồng hóa. Nó là cái quá trình phân giải các thực chất hữu cơ và đào thải các chất cặn bã ra ngoài. Tức là trong quá trình mà cần phải cung cấp năng lượng cho cơ thể hoạt động thì nó lại phải phân giải những cái chất mà tế bào đã tổng hợp được, tổng hợp được chất tế bào đã tổng hợp được hoặc là đưa vào tế bào những cái chất như là các chất như là axit amin, rồi axit béo, rồi các cái đường đơn, thì nó tổng hợp lên những cái phân tử lớn. Sau phân tử lớn nó lại phân giải tiếp, và trong quá trình phân giải đó thì nó sẽ giải phóng ra năng lượng, và đồng thời cái sản phẩm từ quá trình phân giải đó là những cái chất cặn bã ra ngoài. Đấy. Như vậy là chúng ta phải hiểu ở đây là cái chất cặn bã của quá trình giải hóa, của quá trình dị hóa đấy, nó sẽ là những cái chất cặn bã bao gồm từ lúc con vật nó hấp thụ các cái dinh dưỡng, các cái thức ăn vào trong cơ quan tiêu hóa là đã có những cái chất cặn bã rồi. Sau đó là những cái đơn vị nhỏ nhất hấp thụ vào máu rồi đến mô bào, rồi tổng hợp xong rồi cần trong tế bào tổng hợp xong rồi lại sử dụng tiếp để giải phóng ra năng lượng thì cũng có các chất cặn bã. Đấy. Thì cái chất cặn bã đó nó cũng lại đi vào máu, vào hệ tuần hoàn, rồi theo các cái cơ quan bài tiết hoặc là cơ quan đào thải để nó đưa ra ngoài, nó cũng là những chất cặn bã. Thì tất cả những quá trình như thế là gọi là quá trình dị hóa. Đấy. Và trong quá trình nó phân giải các cái chất hữu cơ như vậy thì nó sẽ sản sinh ra năng lượng, Thì phản ứng dị hóa nó có thực hiện được hay không, là nó phải có cái phản ứng, những cái phản ứng hóa học ở trong tế bào đấy là phải có, đó là phản ứng thủy phân và phản ứng oxy hóa khử. Đấy. Đặc biệt là cái phản ứng thủy phân thì được diễn ra rất là nhiều ở bộ máy tiêu hóa, tức là trong dạ dày ruột. Thế còn các phản ứng oxy hóa khử thì được diễn ra phần lớn ở các cái tế bào. Sau khi mà các chất được tổng hợp rồi và sử dụng những cái chất đó để giải phóng ra năng lượng thì nó phải có một cái hoạt động, một cái chuỗi phản ứng, đó là phản ứng oxy hóa khử. Và cái sản phẩm cuối cùng của quá trình dị hóa đó là sản phẩm của tất cả các cái phản ứng nêu trên. Các phản ứng mà phân chia các cái phân tử hữu cơ và cuối cùng thành những cái sản phẩm cuối cùng đó. Cái sản phẩm đó sẽ đào thải ra ngoài, đó là carbonic, nước và ure. Nước và ure. Thế thì cái carbonic này, nước và ure ở trong tế bào, ở trong từng tế bào một, đúng không ạ? Nó không cần cho tế bào nữa, nó là sản phẩm đào thải, thì nó lại quay ngược trở ra, nó lại vào hệ thống các cái mao mạch, rồi theo hệ tuần hoàn chung để đào thải ra ngoài. Thì theo hệ tuần hoàn chung khi qua thận thì nó sẽ được lọc qua các cái tiểu cầu thận, đặc biệt là cái ure, đúng không ạ? Lọc qua tiểu cầu thận ra ngoài. Thế còn cái carbonic là theo hệ tuần hoàn khi đến phổi, thì nó sẽ thực hiện cái quá trình trao đổi, đào thải cái carbonic qua các phế nang và hấp thu ngược trở lại oxy để đưa vào các mạch máu, rồi đưa đến các cái tế bào để cung cấp oxy cho các tế bào. Rồi nước thì cũng thế, nước là theo hệ tuần hoàn đến đào thải ra qua thận là một đấy, thì đấy là sản phẩm. Thế và một phần lớn nữa các cái sản phẩm bài tiết là carbonic, ure và nước thì được thải ra ngoài theo đường tiêu hóa, theo ống tiêu hóa, tức là theo đường ruột. Thì cái hoạt động của quá trình dị hóa là như vậy, nhưng bản chất của nó chính là cái phản ứng thủy phân, các chất dinh dưỡng trong cơ quan tiêu hóa
trình oxy hóa khử xảy ra ở trong tế bào, và mục tiêu cuối cùng là để sản sinh ra năng lượng. Cái năng lượng đó là gì? Cái dị hóa là tạo ra nhiều năng lượng. Cái mà thân nhiệt của con vật đấy, thân nhiệt của con vật có ổn định hay không là nhờ quá trình dị hóa này. Trong một phản ứng hóa học xảy ra trong tế bào bao giờ nó cũng sinh ra nhiệt, và cái nhiệt độ đó nó hình thành những cái thân nhiệt của cơ thể. Thế thì nó chính là một dạng năng lượng của quá trình dị hóa, tức là một phần năng lượng của quá trình dị hóa thì được hình thành, được sinh ra dưới dạng nhiệt và giúp cho cái thân nhiệt của con vật là nó luôn được ổn định. Đối với cái con thú nuôi của chúng ta là con thú cưng, là các cái con vật nuôi thì là nó là thuộc loại động vật hằng nhiệt, tức là thân nhiệt luôn ổn định. Đấy, thì nhờ cái ổn định được đấy là do một cái quá trình điều khiển của cơ thể, quá trình điều khiển của hệ thần kinh trung ương. Đấy. Tất nhiên là điều khiển đó phải dựa trên cái phản ứng xảy ra trong tế bào. Đấy là phản ứng dị hóa thì nó sẽ hình thành sản sinh ra nhiệt ở trong tế bào, và từ nhiệt ở trong tế bào đó thì sẽ hình thành ra nhiệt của các mô bào, của các cơ quan và của toàn bộ cơ thể. Đấy là một phần. Thế còn phần còn lại thì cái năng lượng của quá trình dị hóa sẽ được chứa ở dưới dạng ATP. ATP tức là nó sẽ hình thành cái chất hóa học, là ta gọi tắt là ATP, là viết tắt của chất là adenosine triphosphate, tức là của adenosine có gắn với 3 gốc phosphat. Và đây là một dạng năng lượng sử dụng cho tất cả các phản ứng tổng hợp và các hoạt động của cơ thể, hoạt động sinh lý của cơ thể, ví dụ như hoạt động co cơ, hoạt động hấp thu, hoạt động bài tiết, rồi dẫn truyền các cái xung động thần kinh. Đấy. Thì như vậy đấy là toàn bộ khái niệm của quá trình dị hóa. Nếu quá trình đồng hóa là quá trình tổng hợp lên các chất trong cơ thể, thì quá trình dị hóa nó lại ngược lại, lại là quá trình phân giải các cái chất đã có trong tế bào, và mục tiêu phân giải đó là để cung cấp năng lượng, và cái năng lượng đó lại là sử dụng cho quá trình đồng hóa. Nhờ có ATP của dị hóa thì quá trình đồng hóa để tổng hợp các chất trong tế bào nó lại mới thực hiện được. Thế cho nên là tôi mới nói từ đầu là cái quá trình trao đổi chất nó bao gồm cái quá trình đồng hóa và quá trình dị hóa. Hai quá trình này mặc dù là nó hoạt động là trái ngược nhau hoàn toàn, mâu thuẫn với nhau, đấy, nhưng mà nó lại diễn ra cùng một lúc và không thể thiếu được, rất là cần thiết. Cái quá trình này hỗ trợ cho quá trình kia lại cần thiết cho quá trình này để thực hiện được cái quá trình trao đổi chất trong cơ thể. Vậy thì chúng ta hiểu được cái quá trình đồng hóa và quá trình dị hóa như vậy để làm gì? Thế đối với ngành thú y chúng ta nó có vai trò nhất định, nó có những ý nghĩa nhất định. Thứ nhất là đối với cái hoạt động về chăn nuôi, về chăm sóc con vật, thì nếu chúng ta nắm được bản chất của quá trình trao đổi chất thì chúng ta sẽ điều khiển nó theo hướng có lợi cho con người. Tức là mục tiêu cuối cùng của quá trình trao đổi chất là biến cái dinh dưỡng đưa cho con vật ăn hàng ngày vào thành những cái chất để có phục vụ cho cái hoạt động sống của con vật. Vậy thì nó còn tùy thuộc vào cái nhu cầu của cơ thể cũng như là đặc điểm sinh lý của mỗi cơ thể ở mỗi giai đoạn nó sẽ có khác nhau, cho nên là cái việc mà cung cấp các cái nguồn dinh dưỡng vào trong cơ thể con vật nó cũng sẽ khác nhau theo từng giai đoạn và theo từng cái mục tiêu chăn nuôi. Ví dụ như chúng ta nuôi lợn nái chẳng hạn. Đấy, nuôi lợn nái thì mục tiêu của nuôi lợn nái là chỉ có sinh sản, đẻ, là nuôi con. Đấy, vậy thì chúng ta sẽ dùng cái năng lượng mà chúng ta đưa vào cho con vật hàng ngày đó, ngoài cái việc duy trì sự sống của nó, thì chúng ta tập trung chủ yếu vào cái hoạt động nuôi thai và sau này đẻ thì là nuôi con, tức là tiết vào sữa để nuôi con.
chúng ta sẽ hạn chế những cái năng lượng cho những cái hoạt động vận động rồi những cái hoạt động khác. Đấy. Cho nên là người ta mới dẫn đến cái việc là trong chăn nuôi lợn nái ấy, là người ta thiết kế những cái kiểu chuồng giống như cái cũi, chuồng hẹp và nuôi hoàn toàn trong cũi. Mục đích là để gì ạ? Nó chỉ có ăn và hạn chế vận động, tập trung hoàn toàn năng lượng đó cho bản thân nó và cho thai cũng như là sau này và cho sữa nuôi con. Nó giảm cái tiêu hao năng lượng và những cái hoạt động khác. Thì từ đó là cái thành phần, các cái hàm lượng thức ăn, hàm lượng các cái thành phần dinh dưỡng ở trong thức ăn cho con lợn nái nó sẽ giảm đi, đúng không ạ? Giảm đi. Còn nếu như chúng ta nuôi lợn nái mà để cho nó sử dụng cái năng lượng vào rất là nhiều các hoạt động khác thì chúng ta lại phải cung cấp cho nó một cái nguồn thực phẩm dinh dưỡng lại phải lớn hơn rất là nhiều so với nuôi ở trong cái kiểu chuồng cũi. Thì cái này nó sẽ là theo cái hướng là có lợi cho người chăn nuôi ở chỗ là tiết kiệm được cái chi phí trong thức ăn, đúng không ạ? Chi phí mua thức ăn. Đấy, thì còn đối với thú y thì nếu chúng ta hiểu được cái các cái quá trình và hiện tượng bên trong của tế bào và những cái phản ứng oxy hóa khử xảy ra trong tế bào thì chúng ta có thể vận dụng nó trong cái việc chẩn đoán bệnh sớm. Ví dụ chẩn đoán qua cái xét nghiệm máu chẳng hạn. Cái xét nghiệm máu ở đấy chính là cái mà chúng ta sử dụng các cái phản ứng hóa học, phản ứng sinh hóa để xác định các cái chức năng của các cơ quan trong cơ thể. Và từ xác định được cái chức năng của các cơ quan trong cơ thể, ví dụ chức năng thận, chức năng gan, rồi là công thức máu, thì chúng ta sẽ xác định được từ đó chúng ta xác định cái nguyên nhân gây bệnh, đúng không ạ? Xác định được cái bệnh đó khả năng là bệnh gì thì chúng ta sẽ có những cái biện pháp trong cái việc thứ nhất là phòng trị bệnh tốt hơn, thứ hai là trong cái việc mà chẩn đoán bệnh. Đấy. Ví dụ chúng ta làm các cái xét nghiệm chỉ tiêu sinh hóa máu. Chỉ tiêu sinh hóa máu ở đây là các chỉ tiêu về công thức máu này, các chỉ tiêu về chức năng thận, chức năng gan. Mục tiêu là để phát hiện các bệnh lý ở cơ quan. Bởi vì máu là phản ánh của các thành phần trong máu, là nó sẽ phản ánh cái quá trình trao đổi chất ở trong từng tế bào. Và nếu quá trình trao đổi chất trong từng tế bào có diễn ra được cách bình thường thì cái phản ứng của tế bào nuôi dưỡng thì các cái chỉ tiêu ở trong các cái chất đào thải ở trong cơ thể, ví dụ từ thận rồi các cái từ trong máu. Đấy, các chất thải từ trong máu thì chúng ta xác định được cái chỉ số của các cái chất bài tiết như vậy. Chỉ số đó chính là chỉ số của các chất sản phẩm của quá trình trao đổi chất. Thì chúng ta sẽ xác định được, có thể xác định được bệnh đó là bệnh gì. Chúng ta có thể tóm tắt sơ đồ của quá trình trao đổi chất ở trong tế bào như thế này. Quá trình trao đổi chất trong tế bào sẽ được thực hiện, trong cơ thể sẽ được thực hiện, trong tế bào sẽ được thực hiện qua 3 giai đoạn. Trong đó thì giai đoạn 1 là giai đoạn diễn ra ở trong đường tiêu hóa. Cụ thể là nó sẽ các cái thành phần, các cái chất mà từ thức ăn, đó là các phân tử protein, các phân tử đường, các phân tử lipid sẽ được hủy phân thành những đơn vị nhỏ nhất. Trong đó protein thì được hủy phân thành đơn vị nhỏ nhất là các acid amin. Các polysaccharides sẽ được hủy phân thành đơn vị nhỏ nhất, đó là các monosaccharides. Rồi lipid thì sẽ được hủy phân thành cái sản phẩm chủ yếu là axit béo. Đấy. Sau khi mà các đơn vị nhỏ nhất này được hình thành thì sẽ được thực hiện tiếp đến giai đoạn 2 là diễn ra quá trình hấp thu vào trong máu. Đấy. Hấp thu vào trong máu và đến các tế bào ở trong cơ thể. Và sau khi đến với các tế bào trong cơ thể thì nó sẽ diễn ra một loạt các phản ứng, chuyển hóa thành cái sản
acetyl coenzyme A. Đấy. Và bước vào cái giai đoạn 3 được thực hiện ở trong tế bào của cơ thể, đó là giai đoạn tổng hợp thành các cái cấu trúc cũng như là các chất mà cần thiết cho cơ thể. Đấy. Thì cái giai đoạn 3 này có thể nó cái giai đoạn 3 này chúng ta có thể gọi cái giai đoạn này là một cái chuỗi phản ứng, chuỗi phản ứng hóa học, và cái chuỗi đó chúng ta gọi là một cái chuỗi phản ứng trong chương trình axit carboxylic, tức là chương trình Krebs. Đấy. Và trong cái chương trình này là sẽ giải phóng ra năng lượng. Đấy. Cái chương trình này thì chốc nữa chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ, chúng ta sẽ có một cái mục nói về cái chương trình Krebs này riêng. Thì bây giờ tôi tóm tắt lại cái sơ đồ quá trình trao đổi chất trong thực hiện qua 3 giai đoạn như vậy. Đấy. Ngoài bên cạnh cái trao đổi chất thì còn một cái hoạt động thứ hai, đó là trao đổi năng lượng. Tế bào nó cũng là một cơ thể sống, ngoài các chất dinh dưỡng ra thì nó cũng cần phải có các cái khí, tức là ngoài các chất dinh dưỡng mà chúng ta đã vừa nói lên trên đấy, thì nó cũng cần phải có cái hoạt động gọi là hoạt động hô hấp, thì nó mới sản sinh ra được năng lượng. Thế cái hoạt động hô hấp đó là được thực hiện trong tế bào, ta gọi là hoạt động hô hấp tế bào. Đấy. Thế thì hô hấp tế bào là cái gì? Hô hấp tế bào là sự hấp thu oxy và đào thải khí carbonic, nó xảy ra ở từng mô bào. Có thể nói cái hô hấp tế bào đó là một tập hợp các phản ứng và quá trình trao đổi chất diễn ra trong tế bào của cơ thể để nó chuyển đổi những cái năng lượng hóa học có trong các cái chất dinh dưỡng thành cái năng lượng ATP cần cho tế bào. Và để làm được cái việc đó, thì cái hoạt động đó nó liên quan đến chặt chẽ cái quá trình gọi là quá trình oxy hóa khử, tức là nó sẽ phải xảy ra những phản ứng gọi là phản ứng oxy hóa khử ở trong tế bào. Thì thông qua cái phản ứng oxy hóa khử đó thì cái quá trình hô hấp nó sẽ được diễn ra trong tế bào. Chúng ta phải hiểu nôm na là cái hô hấp trong tế bào nó cũng là một chuỗi cái phản ứng để có cái sự kết hợp giữa hydro và oxy để sản phẩm tạo ra cái sản phẩm cuối cùng, đó là nước, chứ không phải là hô hấp như ở phổi. Hô hấp ở phổi là chúng ta đón nhận cái oxy từ không khí vào trong các phế nang rồi đưa vào mạch máu, đúng không ạ? Còn đây ở cái hô hấp ở trong tế bào đó là cái quá trình hô hấp ở mức độ là phân tử, tức là nó là một cái phản ứng hóa học kết hợp với nhau, diễn ra những phản ứng oxy hóa khử thì nó mới thực hiện quá trình hô hấp. Và bản chất của quá trình oxy hóa khử ở sinh vật đó là quá trình trao đổi điện tử. Và quá trình trao đổi đó là có những cái phản ứng có sự cho và sự nhận điện tử, tức là có những cái chất cần cho bớt điện tích, nhưng có những chất là cần nhận về để nó thực hiện được cái phản ứng hóa học xảy ra trong tế bào. Và bản chất của cái hô hấp đó là phản ứng oxy hóa khử. Quá trình hô hấp ở trong tế bào là nó diễn ra như thế này. Đầu tiên nó sẽ thực hiện một cái chuỗi gọi là chuỗi hô hấp. Cái chuỗi hô hấp này nó là một trong những quá trình hô hấp tế bào. Và đầu tiên là nó tạo carbonic bằng cách là khử carboxyl. Khử carboxyl tức là từ cái axit amin mà có một cái nhóm carboxyl COH ấy. Đấy. Thế thì nó sẽ diễn ra một cái phản ứng là phản ứng khử cái carboxyl này để giải phóng ra carbonic
CO2. Và cái quá trình này có thực hiện được hay không là phải nhờ một cái enzyme tương đồng, ta gọi chung là enzyme decarboxylase. Chúng ta cùng xem một cái công thức tóm tắt. Ví dụ một axit amin, công thức cấu tạo chung chúng ta nhìn trên hình ảnh nhé, là RCHNH2COH, và chúng ta vẫn nhớ là COH là nhóm carboxyl và NH2 là nhóm amin, còn CH là carbon ở vị trí carbon gốc, ta gọi là carbon alpha gắn với một nguyên tử hydro. Đấy. Và R là một chuỗi các phân tử liên kết với nhau, và R khác nhau sẽ hình thành nên các axit amin khác nhau. Những cái axit amin này khi dưới tác động của cái men tương ứng gọi chung là decarboxylase, ta có thể gọi là coenzyme E, pyridoxan P, thì nó sẽ khử một carbon, khử 2 oxy để tạo thành CO2 và tạo thành một cái chất như vậy, tạo thành một cái chất. Ví dụ như này, ví dụ ta có histidine, thì dưới tác động histidine là một loại axit amin đúng không ạ? Thế thì dưới tác động của cái men gọi là histidine decarboxylase thì nó sẽ tạo thành histamine. Thế hay là cái glutamate dưới tác dụng của glu decarboxylase thì sẽ chuyển thành glutamine. Và tất nhiên là ví dụ từ histidine sang histamine là nó sẽ có những cái tính chất khác nhau. Sau khi khử carbonic đi rồi thì nếu histidine chỉ là một cái axit amin đơn thuần thì histamine lại có tác dụng nhất định. Ví dụ nó có tác dụng làm giãn mạch, tăng tính thẩm thành mạch. Đấy. Thế hay là glutamate, sau khi mà được khử carboxy giải phóng ra CO2 tạo thành glutamine thì nó lại có tác dụng điều hòa hoạt động của thần kinh. Như vậy là chúng ta thấy rằng là trải qua một cái phản ứng là nó sẽ có những cái chất nó thành chất khác và tác dụng sẽ khác đi. Đấy là giai đoạn thứ nhất, là ta gọi là giai đoạn tạo CO2. Tức là để tạo được CO2 thì nó phải thực hiện cái phản ứng gọi là khử carboxy. Thứ hai là để tham gia được cái chuỗi hô hấp thì nó phải thực hiện được quá trình gọi là quá trình vận chuyển hydro tới oxy để tạo nước. Và để thực hiện quá trình này thì nó sẽ phải gồm một chuỗi các phản ứng, đó là các quá trình tách dẫn hydro ra khỏi nguyên chất và vận chuyển chúng qua một chuỗi các enzyme trung gian và cuối cùng đưa tới oxy. Trong đó ở trong tế bào thì hydro và oxy nó không tồn tại ở trạng thái tự do mà nó được hoạt hóa dưới dạng ion H cộng hoặc ion O2 để tạo thành nước. Đấy. Và cái quá trình mà vận chuyển hydro tới oxy thực hiện trong mô bào ta gọi là một cái quá trình hô hấp của tế bào. Thì song song với quá trình hô hấp, quá trình vận chuyển này thì rất là nhiều ATP được hình thành, và quá trình này là thường là một quá trình cho rất là nhiều năng lượng, cho rất nhiều năng lượng. Ví dụ chúng ta cùng quan sát một cái sơ đồ quá trình vận chuyển hydro để nó gặp oxy bằng cách là trong cái chuỗi hô hấp đó thì nó có những cái quá trình chuyển cái NAD cộng thành NADH bằng một cái phản ứng là
oxy hóa NAD cộng, oxy hóa NAD cộng, tức là cái oxy hóa NAD cộng, tức là cái oxy hóa cái chất gọi là chất nicotinamide adenine nucleotide. Oxy hóa nó bằng cách là tiếp nhận nó thêm ion vào thì tạo thành NADH. NADH ta có thể coi NADH là một dạng khử của NAD cộng, và NAD cộng là dạng oxy hóa của NADH. NADH tức là được tiếp nhận thêm hydro, thì cái hydro này nó sẽ tham gia vào cái tế bào trong cái việc là để cung cấp hydro cho oxy. Đấy. Thế thì nhờ cái việc là tích thêm thông qua cái phản ứng oxy hóa tiếp nhận thêm hydro thì cái ví dụ như hợp chất NADH khi mà tham gia vào chuỗi hô hấp thì nó lại tiếp tục bị khử hydro đi để đưa hydro này đến gặp oxy, đưa đến gặp oxy, vận chuyển hydro đó đến oxy, và oxy đó cũng ở trạng thái ion hóa thì nó sẽ kết hợp với nhau để tạo thành nước. Như vậy là một cái quá trình gọi là tiếp nhận thêm điện tử, và cái quá trình đó là để gì ạ? Để nó thực hiện cái phản ứng là kết hợp giữa hydro và oxy, và đấy là bản chất của cái hoạt động hô hấp ở trong tế bào. Chúng ta có thể quan sát cái chuỗi sơ đồ quá trình hô hấp ở trong tế bào như sau. Ở trên sơ đồ thì các bạn sẽ thấy đấy là một cái tập hợp, của một loạt các cái phản ứng xảy ra trong tế bào. Mục đích là để chuyển cái năng lượng hóa học có trong các cái chất dinh dưỡng thành sản phẩm ATP, và đồng thời là giải phóng ra chất thải. Ở trên chúng ta sẽ nhìn thấy là loạt chuỗi các phản ứng, và chúng tôi đếm sơ sơ ở đây, các bạn nhìn thấy đếm sơ sơ là có 5 cái mũi tên đến oxy, đúng không ạ? 5 mũi tên đến oxy, đấy là 5 cái chuỗi phản ứng chính để tách hydro ra khỏi cơ chất để đưa nó đến gặp oxy ở trong tế bào. Đấy. Và thực hiện quá trình kết hợp. Các phản ứng trên là những cái phản ứng để tách dẫn hydro ra khỏi cơ chất và vận chuyển qua một chuỗi enzyme trung gian. Đấy. Tức là muốn vận chuyển được đến gặp oxy thì nó phải qua nhờ các enzyme trung gian và cuối cùng tới oxy. Và muốn tách được hydro ra khỏi cơ chất thì nó phải nhờ có các enzyme oxy hóa, và enzyme đó nó phải đặc hiệu đối với cơ chất. Đấy. Và những cái cơ chất đó bao giờ cũng có cái nhóm ghép là nhóm NAD cộng, tức là nicotinamide, adenosine và diconucleotide. Đấy, thì là cái nhóm ghép này bao giờ nó cũng gắn với một cái phần protein. Và sau khi mà nó gắn xong rồi, và để nó giải phóng được cái hydro nguyên tử thì nó phải có những cái enzyme tương đồng, tức là một cái enzyme nó tương thích với cái phân tử protein đó. Đấy. Thế thì trên sơ đồ chúng ta sẽ thấy có những cái phản ứng như là đầu tiên là chất axit pyruvic, đấy, công thức là CH3COCOH. Dưới tác động của các cái enzyme coenzyme A, synthetaza, thì nó sẽ được chuyển thành axit citric. Thì trong cái phản ứng đó thì nó cũng có những cái nhóm ghép tham gia là NAD cộng sẽ được tích điện, tiếp nhận thêm một nguyên tử hydro tạo thành NADH. Đấy. Và NADH này sau khi mà được hình thành rồi thì nó sẽ lại diễn ra quá trình gọi là khử, giải phóng ra hydro. Đấy, rồi axit citric ở trên sơ đồ đây thì tôi không hiểu chuyển được.
thì chúng ta thấy rằng là nó có diễn ra một chuỗi các phản ứng để tạo ra một cái sản phẩm, đó là axit oxalic. Đấy, rồi là tiếp tục cũng thế, để thực hiện được phản ứng này thì nó vẫn phải có một cái nhóm ghép đi kèm, đó là NAD. NAD cộng đấy được tiếp nhận thêm hydro, sau đó thì tạo thành NADH, sau đó NADH lại khử tiếp hydro để giải phóng hydro ra, đúng không ạ? Rồi lại một cái chuỗi phản ứng nữa, một cái phản ứng tiếp theo là tạo thành succinyl coenzyme đấy, rồi succinyl coenzyme tạo thành axit succinic, axit succinic thì cũng lại diễn ra một cái chuỗi phản ứng để tạo thành axit fumarat, đúng không ạ? Fumarat rồi lại tạo thành axit malin, rồi là axit oxalo, vân vân. Như vậy là nó có 5 chuỗi cái phản ứng, đúng không ạ? Và mỗi chuỗi phản ứng đó nó đều có những cái nhóm ghép là NAD cộng tham gia. Được thông qua cái phản ứng đó thì nó được nhận thêm một nguyên tử hydro, đúng không ạ, để tạo thành NADH. Và sau khi NADH được hình thành thì nó lại tiếp tục khử hydro đó để giải phóng hydro ra và đưa vào gặp oxy ở trong tế bào để tạo thành nước. Thì khi mà nó hoàn thành cái vòng một chuỗi cái phản ứng như vậy thì ta gọi là một cái chuỗi hô hấp xảy ra trong tế bào. Trong cái chuỗi đó thì chúng ta cũng nhìn thấy, các bạn nhìn thấy cái góc ở bên trái màn hình đấy, góc ở bên trái màn hình chúng ta thấy có một cái phản ứng là từ succinyl coenzyme đấy mà chuyển thành axit succinic, thì nó có một cái quá trình gắn của ADP gắn với một gốc phosphat, tức là tại đây nó sẽ có một cái quá trình gọi là quá trình phosphorin hóa. Một gốc phosphat sẽ được gắn với một cái phân tử ADP, tức là adenosine diphosphate, tức là mới có 2 gốc phosphat thôi, và chuyển thành, sau khi gắn xong thì sẽ chuyển thành vật chất ATP, adenosine triphosphate. Và cái ATP này nó chính là cái chất cung cấp năng lượng cho tế bào. Như vậy là sau một chuỗi phản ứng hô hấp thì một phân tử ATP được hình thành. Và tất nhiên chuỗi này nó không chỉ là diễn ra có một lần, đúng không ạ? Nó sẽ quay vòng liên tục để liên tục cung cấp cái năng lượng cũng như là cung cấp cái quá trình oxy hóa ở trong tế bào. Vậy thì như vậy đấy là cái bản chất của quá trình trao đổi năng lượng ở đây, nó chính là ngoài cái quá trình trao đổi chất là đồng hóa hủy hóa, thì để trao đổi được năng lượng, tức là cung cấp được năng lượng, thì nó phải diễn ra một cái phản ứng gọi là phản ứng hô hấp tế bào. Vậy thì cái chuỗi hô hấp tế bào này có ý nghĩa gì? Ý nghĩa của chuỗi hô hấp tế bào này là chuỗi hô hấp tế bào giải phóng ra năng lượng theo từng chặng, nó phù hợp với điều kiện sống của tế bào. Như vậy chúng ta thấy là đối với cái chuỗi hô hấp đó thì đến cái chặng gần như là gần cuối, chặng thứ 5 thì mới giải phóng ra được ATP, đúng không ạ? Thế và cái ATP đó là cái năng lượng thì cái một phần năng lượng đó được hình thành dưới dạng nhiệt, tức là nó trong một cái phản ứng học bao giờ cũng sản sinh ra nhiệt, đúng không ạ? Thì nó hình thành những cái nhiệt độ của tế bào như là thân nhiệt của cơ thể, và một phần năng lượng thì được tích trữ lại ở trong cơ thể dưới dạng gọi là dạng ATP. Thì cái ATP đó nó sẽ sử dụng cho một cái quá trình ATP đó là sẽ sử dụng cho cái quá trình hình thành lên các cái chất ở trong tế bào, cái quá trình năng lượng.
quá trình trao đổi năng lượng diễn ra như vậy. Thế trong cái phản ứng trao đổi chất và năng lượng của cơ thể nó có một cái quá trình mà lúc nãy tôi vừa nói là quá trình oxy hóa các chất, và có cái gốc xuất phát để tạo thành, kết hợp với những cái cơ chất để tạo thành năng lượng. Quá trình đó ta gọi là quá trình phosphory hóa, phosphory hóa hay gọi là oxy hóa. Cái phosphory hóa là cái gì? Quá trình phosphory hóa là một quá trình tích lũy năng lượng trong cơ thể thông qua cái phản ứng phosphory hóa. Thế thì khi mà thực hiện được cái phản ứng phosphory hóa này thì cái ATP sẽ được hình thành, tức là tăng thêm một gốc photon, một gốc phốt phát vào trong cơ chất, thì cái cơ chất đó sẽ được tích lũy năng lượng. Và để thực hiện được cái quá trình này thì đầu tiên là cái gốc axit phosphoric, tức là H3BO4, nó sẽ phải mất đi một nhóm hydroxy, tức là nhóm OH. Đấy. Và khi axit phosphoric mất đi một nhóm hydroxy thì ta gọi là cái gốc đó là gốc phosphorin. Đấy là để thực hiện được phosphorin hóa thì đầu tiên phải axit phosphoric phải được chuyển hóa thành phosphorin, thì ta gọi là cái gốc thứ nhất, gốc phosphorin, bởi vì sau này cái gốc này nó sẽ kết hợp thêm những cái cơ chất. Gốc phosphorin sẽ nhận một cái chất nào đó, ví dụ nhận một cơ chất A chẳng hạn, để cho cái cơ chất A đó sau này sẽ là một cái cơ chất dự trữ năng lượng, thì cái cơ chất đó ta gọi là chất đã được phosphorin hóa. Hay nói cách khác, phosphorin hóa đó là sự gắn một gốc axit phosphoric vào một phân tử hữu cơ, là sự gắn một gốc axit phosphoric vào một phân tử hữu cơ. Chúng ta có thể theo dõi sơ đồ. Đấy. Các bạn nhìn sơ đồ, chúng ta quan sát sơ đồ một lúc nhé. Ở đây thì chúng ta thấy rằng là axit phosphoric H3BO4 nhé. Thì cái công thức đầu tiên chúng ta nhìn thấy là có 3 hydro này, 4 oxy và một nguyên tử phosphor. Công thức là H3BO4, tên là axit phosphoric. Sau khi bị khử đi một nhóm OH, ta là khử nhóm hydroxy, thì sẽ tạo thành cái gốc. Đấy. Gốc mất đi một hydro và một oxy thì còn là H2PO3. Đấy. Thì cái gốc này nó sẽ kết hợp với một cơ chất, một chất nào đó, ta có thể gọi là chất A chẳng hạn. Chất A sẽ liên kết với gốc phosphorin này tạo thành một hợp chất A với gốc phosphorin. Đấy. Thì khi đó chúng ta gọi chất A là chất đã được phosphorin hóa. Đấy. Chất A đã được phosphorin hóa. Đấy. Thì tuy nhiên là cái chất A là một chất đã có cái năng lượng, đúng không ạ? Đã có năng lượng. Đấy. Quá trình phosphorin hóa và oxy hóa thì được thực hiện ở trong cái ti đặc thể và ở trong lớp màng. Chúng ta nhìn cái sơ đồ
về các màng phi lập thể. Đấy. Để chứng minh cho cái quá trình phosphorin hóa, phosphorin hóa và oxy hóa trong màng phi lập thể để tạo ra ATP như trên hình ảnh bạn nhìn thấy. Thì trên hình ảnh chúng ta quan sát thấy đây là một cái cấu trúc của màng phi lập thể. Màng phi lập thể là một cấu tạo, ở trên đó có những cái thể được hình thành từ các cái thành phần, các chất trong cơ thể, ví dụ protein, lipid, glucid, người ta gọi là một cái phức hệ protein. Và đương nhiên này, cái phức hệ này nó sẽ là những cái tương ứng với những cái chất mà cần gắn kết. Thế thì để cái quá trình, trong cái quá trình phosphorin hóa này nó sẽ gồm hai cái, nó sẽ là một sự phối hợp của hai cái quá trình, đó là một chuỗi các dẫn truyền điện tử và một cái hoạt động là hoạt động kết hợp các chất hóa học. Trong cái chuỗi dẫn truyền điện tử đó thì bản chất nó là một quá trình, một chuỗi các phản ứng khử hydro từ NADH hoặc FADH để giải phóng hydro. Cái hydro này sẽ được cung cấp vào chuỗi hô hấp của tế bào mà chúng ta vừa mới trình bày. Đấy. Thế còn bên cạnh đó thì H3E4, H3BO4 tức axit phosphoric sẽ được khử nhóm hydroxin MOH thành gốc phosphorin. Gốc này sẽ gắn với tư chất A và cùng với các cái chất xúc tác tương ứng, đặc biệt là ATP synthetaza ở trên màng của cơ thể, thì cái chất A sẽ được phosphorin hóa tạo ra ATP, tức là năng lượng, tạo thành adenine phosphat. Đấy là một cái hình ảnh chứng minh cho cái quá trình gọi là phosphorin hóa một cái chất để tạo ra năng lượng. Ví dụ như là glycerin sau khi được gắn với một cái gốc glycerin mà được gắn với gốc phosphat thì tạo thành phosphoglycerat. Đấy. Phosphoglycerat dưới tác động của enolase tiếp nhận thêm điện tử magie 2+ thì sẽ tạo thành phosphor enopyruvate. Đấy. Sau đó phosphor enopyruvate sẽ chuyển hóa thành pyruvate, và trong quá trình chuyển hóa đó thì một phân tử ADP sẽ được tiếp nhận thêm một gốc phosphat từ phosphor enopyruvate để tạo thành ATP. Đấy. Những cái sản phẩm của phosphor enopyruvate là pyruvate, còn cái bên cạnh cái phản ứng đó thì có ADP sẽ được tiếp nhận thêm một gốc phosphat tạo thành ATP, và đấy là quá trình tạo ra năng lượng. Như vậy là một cái hoạt động hóa học đã dẫn tới những cái hiện tượng là hình thành những năng lượng được tích lũy lại dưới một dạng gradient nồng độ H+ và điện tử. Đấy. Sau đó thì cái điện tử H+, tức là tham gia vào chuỗi hô hấp đó, sẽ cho ra sẽ tham gia cái phản ứng để tạo thành ATP. Đấy. Và thông thường cứ một cặp điện tử thì sẽ cho ra 3 phân tử ATP. Đấy, thì nó sẽ thực hiện cái quá trình, thế là cái quá trình gọi là quá trình quá trình như vậy người ta gọi là quá trình phosphorin hóa để giải phóng ra năng lượng của ATP. Thế cái quá trình này để làm gì? Ý nghĩa của phosphorin hóa và oxy hóa là cái gì? Là một cái hoạt động hóa học, và hoạt động hóa học nó dẫn tới hiện tượng bắn thấm của màng về điện tích, và năng lượng của quá trình oxy hóa sẽ tích lũy lại dưới dạng một gradient nồng độ H+ và điện tử. Sau đó thì hệ thống điện tử translocase vận chuyển hydro từ cái ngoài màng vào trong tế bào, và một cặp hydro
qua hệ thống translocase thì sẽ cho ra một cái phân tử ATP và một cặp điện tử cho ra 3 phân tử ATP. Đấy là như vậy cái quá trình phosphorin hóa và oxy hóa nó cuối cùng là sinh ra năng lượng như vậy. Và như tôi đã nói rằng là cái giai đoạn 3 của quá trình đồng hóa là một quá trình tổng hợp các chất ở trong tế bào, tức là sau khi những cái đơn vị nhỏ nhất đã đưa vào trong tế bào rồi thì nó sẽ tham gia vào quá trình tổng hợp các chất ở trong tế bào để hình thành ra năng lượng cung cấp cho tế bào hoạt động. Đấy. Thế thì cái quá trình tổng hợp đó đấy chính là một chuỗi những cái phản ứng hóa học diễn ra trong tế bào. Đấy. Và chuỗi phản ứng đó nó quay vòng và hình thành cái chu trình gọi là chu trình Krebs, hay còn gọi là chu trình acid citric. Thì cái chu trình Krebs về bản chất nó chính là gì? Thứ nhất, về nơi diễn ra thì cái chu trình Krebs diễn ra trong chất nền của ti lập thể nhờ quá trình đường phân ở tế bào chất. Bản chất của chu trình này là quá trình khai thác năng lượng theo con đường oxy hóa khử với sự tham gia của chuỗi hô hấp. Tức là nó sẽ thực hiện quá trình một chuỗi các phản ứng oxy hóa khử cộng với cái hoạt động hô hấp trong tế bào. Chuỗi hô hấp ở trong tế bào. Và cái chu trình Krebs là cái gì? Chu trình Krebs là một cái cơ chế, là một chuỗi các phản ứng hóa học, có thể gọi đấy là một cơ chế hóa sinh, và nó phổ biến ở hầu hết mọi cơ thể sinh vật. Nó mục đích của cái chu trình này là dùng để chuyển hóa lần lượt các hợp chất hữu cơ và để khai thác ra năng lượng. Đấy. Qua cái chu trình này thì các cái sản phẩm trung gian của quá trình phân giải đường, phân giải mỡ, rồi các axit amin thì sẽ được phân giải cuối cùng để tạo ra một cái sản phẩm cuối cùng, đó là nước và carbonic. Nước và carbonic, rõ ràng nước và carbonic thì carbonic là chất thải rồi, đúng không ạ? Nó là sản phẩm quá trình trao đổi thì nó sẽ được thải ra ngoài. Và khi đó thì năng lượng sẽ được giải phóng hoàn toàn và phần lớn được dùng để tạo thành ATP, tạo thành năng lượng. Như vậy bản chất của chu trình Krebs ở đây nó là một cái quá trình tổng hợp các chất và mục đích cuối cùng là để sản sinh ra năng lượng, đó là ATP để duy trì cho cái tế bào nó hoạt động. Bây giờ chúng ta cũng xem cái này nhé. Các bạn quan sát cái chu trình, đây gọi là chu trình Krebs đấy ạ. Chu trình Krebs là một chuỗi các phản ứng. Thế bây giờ thứ nhất là về cái giải thích cho cái chu trình này là trong tài liệu của các bạn là đều ghi tương đối là chi tiết. Đấy, thì ở đây tôi cũng diễn giải ở trên sơ đồ như thế này. Thứ nhất là nơi diễn ra cái chu trình này là nó diễn ra trong cái chất nền của ti lập thể, và ti lập thể thì lại nằm ở trong nguyên sinh chất của tế bào. Đấy. Và cái chất đầu tiên được hình thành trong cái chu trình này đó là axit citric. Axit citric hay còn gọi là, chính vì là chu trình chất đầu tiên được hình thành là axit citric cho nên là chúng ta mới gọi đây gọi là chu trình axit citric. Thế còn tại sao gọi là chu trình Krebs là bởi vì có tác giả là Hans Krebs phát hiện ra cái chu trình này, cho nên là đặt tên cái chu trình này là chu trình Krebs. Và bản chất của chu trình này đó là khai thác năng lượng theo con đường oxy hóa khử và có sự tham gia của chuỗi hô hấp
như chúng ta đã vừa trình bày. Đấy. Cái chu trình Krebs này là để chuyển hóa các chất hữu cơ để khai thác năng lượng. Đấy. Và cái quá trình khai thác năng lượng đó thì ATP được hình thành, và cái sản phẩm cuối cùng, cái sản phẩm thải của cái chu trình này đó là nước và carbonic. Đấy. Và năng lượng được hình thành trong cái chu trình này sẽ phần lớn là được dùng để hình thành nên cái ATP mà sau này sẽ sử dụng nó để cấu tạo những các cái chất trong tế bào. Đấy. Thế thì chúng ta nhìn trên sơ đồ sẽ thấy đây là một chuỗi các phản ứng ổn định 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 các cái phản ứng thực hiện trong chu trình Krebs. Đấy. Thì các phản ứng này nó là như thế này. Phản ứng thứ nhất mà chúng ta là nhìn thấy là chất acetyl coenzyme A được hình thành, diễn ra một cái một chuỗi các phản ứng học và hình thành citrat. Là phản ứng thứ nhất, ta gọi là phản ứng tổng hợp citrat. Để thực hiện được cái phản ứng citrat này thì đầu tiên sẽ là khử carboxy hóa. Đấy. Hay là oxy hóa pyruvat thành acetyl coenzyme. Và để thực hiện được cái thử này thì nó phải có một enzyme gọi là enzyme pyruvat dehydrogenase. Tức là nó phải có enzyme tương ứng thì nó hình thành được pyruvat. Sau đó hình thành nên acetyl coenzyme. Thì cái acetyl coenzyme này chúng ta phải hiểu đây là một trong những chất mà vô cùng cần thiết cho cái quá trình trao đổi chất trong tế bào, cho mọi chất, không chỉ là trao đổi protein mà nó còn đóng vai trò trong việc trao đổi các cái chất như là chất đường, rồi các chất axit béo. Đấy. Nó là điểm khởi đầu cho hầu hết là cho mọi cái quá trình chuyển hóa các cái chất mà thu vào trong tế bào. Sau khi mà citrat được hình thành thì nó sẽ diễn ra một cái phản ứng thứ hai gọi là phản ứng đồng phân hóa citrat thành isocitrat. Và để thực hiện được cái phản ứng này thì nó phải nhờ một cái enzyme substrat là enzyme aconitase tạo ra sản phẩm trung gian là sisa-conitat. Sisa-conitat thì để ra một cái sản phẩm cuối cùng là sản phẩm isocitrat. Thế như vậy là chúng ta nhìn sơ đồ thì thông qua cái phản ứng này là hydro đã được tách ra này, tiếp nhận oxy và tạo thành nước. Đấy. Từ citrat tạo thành isocitrat thì chúng ta thì có hai phân tử nước được hình thành. Sau khi hình thành isocitrat rồi thì nó sẽ thực hiện một cái phản ứng thứ ba gọi là phản ứng khử carboxyl của isocitrat thành alpha ketoglutarate. Khử carboxyl của isocitrat thành alpha ketoglutarate. Thì thông qua phản ứng khử này thì chúng ta đã thấy rằng là một phân tử CO2, tức là một phân tử carbonic đã được hình thành, đúng không ạ? Đồng thời là một phân tử NADH cũng được hình thành. Thì sau này cái NADH này sẽ giải phóng ra hydro để tham gia vào chuỗi hô hấp. Sau khi mà hình thành alpha ketoglutarate rồi thì nó sẽ tiếp tục tham gia vào cái phản ứng thứ tư gọi là phản ứng khử carboxyl của alpha ketoglutarate. Và phản ứng này muốn thực hiện được thì phải nhờ cái chất xúc tác là xúc tác
đó là alpha keto glutarate dehydrogenase. Đấy. Thì thông qua cái phản ứng này, thì một phân tử carbon nữa cũng được hình thành, và đồng thời một phân tử NADH cũng được hình thành. Đấy. Sau đó thì đến cái phản ứng thứ 5 gọi là phản ứng tạo succinate. Các bạn nhìn cái số nhé. Phản ứng thứ 5 là phản ứng tạo succinate. Tức là từ cái phản ứng thứ tư là alpha keto glutarate thì sẽ hình thành lên là succinate dưới tác dụng của enzyme là succinin coenzyma. Đấy. Thì thông qua cái phản ứng này thì chúng ta nhìn thấy cái, bên cạnh các bạn nhìn thấy cái số 5, bên cạnh cái số 5 là có một phân tử ATP đã được hình thành. Đấy, một phân tử ATP được hình thành tức là năng lượng. Đúng không? Có nghĩa rằng là một cơ chất ở đây đã được gắn thêm một đốc phát để hình thành nên ATP, tạo thành cái cơ chất đó là có năng lượng, tạo nên ATP. Sau đó phản ứng thứ 6 là phản ứng oxy hóa succinate thành fumarate. Đấy, succinate thành fumarate. Rồi từ fumarate thì tiếp tục hình thành nên malate, đúng không ạ? Và quá trình này thì cần thêm một phân tử nước. Rồi đến cái phản ứng thứ 8 là phản ứng cuối cùng, đó là oxy hóa malate. Oxy hóa malate thành oxaloacetate. Đây là một cái phản ứng cuối cùng của chu trình axit citric hay còn gọi là chu trình Krebs. Và phản ứng này muốn thực hiện được thì phải nhờ một cái chất xúc tác là chất gọi là enzyme malate dehydrogenase. Đấy. Trong cái enzyme này thì nó có cái gốc là coenzyme NAD+, và sau đó nó tiếp nhận thêm hydro đấy thì tạo thành NADH, và NADH sau này sẽ bị khử hydro để cung cấp cái hydro đó cho cái chuỗi hô hấp của tế bào. Trong cái chu trình trên chúng ta thấy có hai phản ứng khử carboxyl, hai phản ứng khử carboxyl, đó là phản ứng thứ ba và thứ tư đấy, để loại carbon ra. Loại carbon ra, chúng ta nhìn số 3, số 4 thấy có CO2 được hình thành, đấy là phản ứng khử, đúng không ạ? Và hydro thì được thay đổi qua nhiều giai đoạn. Và nó cứ chuyển đổi từ NAD rồi thành NADH, xong lại được tách ra thành ANAD, đúng không ạ? Xong lại được nhận thêm điện tử thành NADH, cứ như vậy. Tức là nó cứ quay vòng như thế để liên tục nó thực hiện cái quá trình hô hấp ở trong tế bào. Và trong cái chu trình này chúng ta sẽ thấy là sau khi oxaloacetate được hình thành thì nó lại tiếp tục tiếp nhận thêm một cái acetyl coenzyme mới và lại quay vòng cái chu trình axit citric này, cứ liên tục như vậy. Và mỗi một cái chu trình Krebs chúng ta thấy có một phân tử ATP được hình thành. Đấy, những cái chu trình này chúng ta thấy rằng là nó phải diễn ra một cách liên tục, đúng không ạ? Không dừng. Không dừng. Thế và chúng ta cứ một phân tử gluco thì sẽ cho ra hai phân tử piruvat. Nếu mà cái phân tử đường, tức là sau này chúng ta học đến cái quá trình gọi là trao đổi đường, cứ một phân tử gluco sẽ cho ra hai phân tử piruvat thì sẽ có hai chu trình và sản phẩm sẽ tăng lên. Cái vấn đề về trao đổi đường tôi sẽ nói sau. Đấy. Đấy là như vậy là bản chất của cái chu trình Krebs này cuối cùng đấy là nó thực hiện cái quá trình tổng hợp lên ATP để cung cấp năng lượng cho cơ thể.
Và đồng thời trong chuỗi phản ứng này thì các cái nguyên tử hydro là luôn luôn được hình thành để tham gia vào cái chuỗi hô hấp của tế bào. Đấy, và nó hoàn thành một cái chu trình gọi là chu trình trao đổi năng lượng. Đấy, và hoàn thành cái vòng đợi là chu trình Krebs. Và hình ảnh các bạn quan sát đây cũng là một cái minh họa cho cái chu trình Krebs nữa. Vậy thì chu trình Krebs có vai trò gì? Ta tìm hiểu ý nghĩa của chu trình Krebs. Chu trình Krebs thì trước hết nó là một quá trình mà hầu hết tất cả các quá trình trao đổi chất đều phải trải qua. Trao đổi chất, bất cứ là chất gì nó đều phải trải qua cái chu trình này. Thứ hai, nó là cái con đường cuối cùng chung của sự oxy hóa các chất hữu cơ như là protein, glucid, lipid. Và để tham gia được cái chu trình này thì cái sản phẩm trung gian cực kỳ quan trọng đó là acetyl coenzyma. Và đó cũng là một cái cơ chế khai thác các cặp hydro có hiệu quả nhất. Cái chu trình này thông qua chu trình này thì cơ thể được cung cấp một cái nguồn năng lượng lớn, đúng không ạ? Lớn hơn so với quá trình đường phân của quá trình lên men. Và cái chu trình Krebs này cũng là nơi để cung cấp các cái sản phẩm trung gian cần thiết để tổng hợp lên các axit amin, các protein hay một số các chất khác như là hemoglobin hay là porphyrin cho mô ba. Như vậy là cái ý nghĩa của cái chu trình Krebs này đó là mục đích là để cung cấp năng lượng và khai thác cái cặp hydro có hiệu quả để tham gia vào quá trình hô hấp của tế bào. Với như vậy là một tế bào muốn tồn tại, muốn có thể duy trì được cái sự sống thì nó phải thực hiện được quá trình đồng hóa, dị hóa cộng thêm với quá trình hô hấp thì nó mới thực hiện được toàn bộ cái quá trình trao đổi chất cũng như là trao đổi năng lượng. Như vậy là đối với chương thứ hai thì chúng ta nói quanh về cái vấn đề trao đổi chất và năng lượng, và chủ yếu là xoay quanh một cái vấn đề là trong cái quá trình trao đổi chất đó thì nó cũng có kèm luôn cả quá trình hô hấp ở trong tế bào. Và quá trình trao đổi chất đó được diễn ra qua 3 giai đoạn. Tôi nhắc lại, giai đoạn 1 là giai đoạn tiêu hóa, giai đoạn 2 là hấp thu và giai đoạn 3 là tổng hợp ở trong tế bào. Và mục đích cuối cùng mục đích cuối cùng như các bạn thấy là để chúng ta học chương này xong thì chúng ta cũng hiểu bản chất của cái vấn đề ở đây chính là oxy hóa các chất để cung cấp năng lượng cho cơ thể có thể sống và hoạt động. Và bản chất của cái trao đổi chất và năng lượng là như vậy. Dù con vật sống hay con vật bị bệnh thì nó đều diễn ra cái hoạt động trao đổi chất và năng lượng. Đấy. Còn khi con vật bị bệnh thì khi nào mà cơ thể nó không còn có khả năng chuyển hóa các chất để giải phóng năng lượng nữa thì nó sẽ dẫn đến cái hiện tượng là tử vong, nên là con vật bị bệnh chết. Đấy, thì mục tiêu của cái chương trao đổi chất và năng lượng nó là như vậy. Và chúng ta kết thúc cái chương gọi là chương thứ hai ở đây ạ. Chúng ta quay lại lớp một chút nhé.